Hello everybody, it's me again. Your friendly teacher has returned with Fred Plus 7, Unit 3, The Past, Lesson Language Focus Part 2. Welcome to my presentation. Lời đầu tiên, thầy xin được gửi lời chào đến toàn thể quý phụ huynh, quý giáo viên cùng các em học sinh đang theo dõi đơn vị bài giảng điện tử ngày hôm nay của thầy. Hôm nay chúng ta tiếp tục với đơn vị bài giảng tiếng Anh 7 French Plus, đơn vị bài học số 3, The Past, tên của bài học Language Focus. Thầy xin tự giới thiệu, thầy là Nguyễn Minh Trí, một giáo viên đang công tác tại thành phố Hồ Chí Minh. Rất là vui được gặp các em ngày hôm nay. Rồi chúng ta bắt đầu nhé. Now we will begin with a warm-up activity before we go to the main lesson. Let's play, everybody. The name of this activity is left or right. Once again, does it sound familiar, everybody? Chúng ta thấy có quen thuộc không nào? You are correct. We used to play this game in the last grammar lesson. Chúng ta đã từng chơi trò này rồi ở cái tiết học ngữ pháp trước. Now let's introduce the rules so all of you can follow. Chúng ta bắt đầu đi vào luật chơi nhé. Here comes the rule, how to play left or right. Number 1, there are 5 photos in this game. Second, you have to raise your left or right hand to choose one answer for each sentence. Third, you have 1 point for each exact answer. Chúng ta đến với cái luật của trò chơi này nhé. Có 5 bức hình ở trong cái trò chơi này. Và sau đó chúng ta sẽ giơ bàn tay trái của chúng ta lên nếu như cái câu trả lời nó thuộc về màu đỏ. Và chúng ta sẽ giơ bàn tay phải của chúng ta lên nếu như câu trả lời nằm ở ô màu xanh, để chúng ta chọn ra một câu trả lời đúng. And you will get 1 point. Chúng ta sẽ được 1 điểm cho một câu trả lời chính xác. Okay. Pretty easy, huh? Are you ready? The first picture incoming. Are you ready? Left or right? The question on the screen, is the device in the past or present time? The same question at the last game. Câu hỏi này cũng giống như trong trò chơi lần trước. Cái thiết bị này sẽ thuộc về quá khứ hay là xuất hiện trong cái khung thời gian ở hiện tại đây? Are you ready? The photo appears in 3, 2, 1. Here you go. What's on the picture? What's on the screen, everybody? Đây là cái gì đây? You're correct, it's a typewriter. Đây là một cái máy đánh chữ. This is a typewriter. You put the paper here, you will put the paper here, and when you type the keyboard, the letter will appear on the paper, will be printed on the paper. Khi chúng ta để nhét cái tờ giấy vào đây, chúng ta gõ chữ thì những cái chữ nó sẽ được in lên trên cái tờ giấy đó. This is a typewriter, hay gọi là máy đánh chữ. This is an old version of the keyboard. Đây là một cái phiên bản rất là cũ, an ancient version of the keyboard, của cái bàn phím mới của chúng ta bây giờ. So surely it belongs to the past. Excellent, everyone. This is an old device. Đây là một thiết bị đã cũ rồi. Nó thuộc về khoảng thế kỷ trước, thế kỷ 19, 20 cơ. Okay. The second device is coming up. In 3, 2, 1, go. Wow, what is it this time? What is it? Lần này là cái gì đây? Can anybody answer me? What is it? Yes, you are correct. This is a tablet. Đây là một cái máy tính bảng with big screen, với màn hình khá là to ha. It's rather wide. And you can see what is on the right hand of the person here. It is a Samsung pen. You're correct. This is a Samsung pen. It is specially used to interact with the screen of the tablet here. Cây bút này được sử dụng đặc biệt để tương tác với cái màn hình của cái máy tính bảng ở đây. With the help, with the support of this Samsung pen, you may write, you can draw, okay, or you even design, paint pictures on the screen of the tablet. Với cái sự trợ giúp của cái bút Samsung này, chúng ta hoàn toàn có thể vẽ, chúng ta có thể thiết kế thời trang, ha, chúng ta có thể tô màu, vẽ ra những bức tranh ở trên cái màn hình của tablet này. So instead of using paper, you can interact directly on the screen. Chúng ta có thể tương tác trực tiếp trên màn hình. The paper is not necessary anymore. If you think you are wrong, if there are any mistakes in your picture, you just delete it
and erase it. You just erase it and redraw. Chúng ta có thể xóa đi và vẽ lại. More convenient than using a paper, of course. So this device belongs to the present excellent. Cái đây là một thiết bị hiện đại. The third photo at the ready. 3, 2, 1, go. What is it? This is a radio combining with a cassette recorder. Đây chính là một cái radio kết hợp với một cái máy nghe cassette. So by looking at the appearance, nhìn vào cái vẻ ngoài, you can already answer my question. Is the device in the past or present time? The answer is past time. Excellent. Cái radio này thuộc về cái thời đại trước rồi, không còn phải là bây giờ nữa. In the modern world nowadays, people can watch or listen to the news with the support of a smart TV and many applications like YouTube, like Spotify, and the online newspaper. So the radio is not necessary anymore. It just have the decorative function in the cafe or something like that. Okay. Ngày nay thì chúng ta có thể sử dụng cái Smart TV hay những cái thiết bị TV thông minh để nghe tin tức, xem tin tức, hoặc là chúng ta có thể lên YouTube hay Spotify hoặc đọc báo online. Chính vì thế cho nên là những cái cassette này bây giờ là không còn cần thiết nữa ha. Chỉ có thể là hỗ trợ trang trí thôi, trong những cái quán cà phê chẳng hạn. So it belongs to the past time. The fourth picture incoming. What will it be this time? Lần này sẽ là hình gì đây? Ready, go. Wow. What's on the screen, everybody? Can anyone answer my question? What is this? You are correct. This is virtual reality, aka VR technology. Đây chính là công nghệ thực tế ảo. With the help of electronics and VR glasses. You can see here a pair of VR glasses. When you by wearing it, you can connect yourself to the internet world. Bằng cách là chúng ta sử dụng những thiết bị điện tử có thể liên hệ được với cả thế giới internet. This surely belongs to the present. It must belong to the present and even the future, và thậm chí là thuộc về cả tương lai nữa. And now the final photos are ready. Here we go. What's it? What is this, students? Okay, one can easily guess that it is a car, and indeed, this is one of the first models of cars in the world. Đây là một trong những mẫu xe hơi đầu tiên trên thế giới. And today you cannot see them on the street anymore. They only belongs to the museum. Ngày nay chúng ta chỉ còn thấy được những mẫu này trong bảo tàng. So it is in the past time, excellently. Okay, this time it belongs to the past. Now that is the end of our warm-up activity, and be ready for the lesson. We have completed the warm-up activity. You can see that there's a strong connection between the past and the present. Without the past, we cannot have the present society nowadays. The past is the beginning of everything. So to express everything, the events, the thing that happened in the past, today we're learning Unit 3, Language Focus. Past simple, affirmative, negative, and questions, regular and irregular verbs. The objective is very clear. After this lesson, I can describe recent past events in my personal life. Chúng ta có thể thấy rằng có một cái mối liên hệ rất là mạnh mẽ giữa quá khứ và hiện tại, vì nếu không có quá khứ sẽ không có khởi đầu cho hiện tại của chúng ta ngày nay. Thì để mà diễn tả được những cái điều, những sự kiện đã xảy ra trong quá khứ, ngày hôm nay chúng ta học tiếp về past simple thì quá khứ đơn, về mẫu câu affirmative, câu khẳng định, negative, câu phủ định, and questions, câu nghi vấn. Với những cái động từ quy tắc và bất quy tắc, chúng ta sẽ tham khảo tiếp tục, học sâu hơn về những cái kiến thức này. Và sau bài tập ngày hôm nay, sau bài học này, chúng ta có được cái mục tiêu rất là rõ ràng. Tôi có thể miêu tả những cái sự kiện trong quá khứ gần đây ở trong cuộc sống của tôi. Please open your student book page 39. Mở sách ra trang 39 các em nhé.
In the previous lesson, I taught you some regular and irregular verbs. Chúng ta đã học về những động từ quy tắc và bất quy tắc. Now I will list them again and I want you to repeat after me. Explore, explored. Come, came. Help, helped. Eat, ate. So look at the screen, you can already know the regular verbs and irregular verbs. How are they different? Chúng khác nhau như thế nào rồi? In regular verb, when in the past form, you just need to add ed or d at the end of the verb. But in irregular verbs, you have to transform it to something very different. Chúng ta sẽ biến nó thành từ rất là khác. You can see this here. Come and came, they're not the same. Eat and ate. So let's continue. Look, looked. Feel, felt. Stay, stayed. Find, found. Travel, traveled. Get, got. Visit, visited. Give, gave. Watch, watched. Go, went. Have, had. Live, left. Meet, met. See, saw. Take, took. They are the past form of regular and irregular verbs I talked to you the previous lesson. I want you to memorize it now because they're very important to study the past simple tense. Thầy muốn chúng ta hãy cố gắng nhớ được cái dạng quá khứ của tất cả những cái động từ quy tắc và bất quy tắc vì nó rất là quan trọng để chúng ta học cái thì quá khứ đơn ngày hôm nay. So 2 minutes for you to memorize all of them. Begins now. It's time for exercise number 1. Choose the correct option A or B. Then check your answers in the text on page 38. Chúng ta sẽ chọn cái đáp án đúng là A or B, một trong hai. Sau đó sẽ kiểm tra câu hỏi này ở cái bài đọc trang số 38. First of all, I want you to take a look at the questions first, and then we'll continue with the text on page 38. Number 1. Where did Jay see the pyramids? Jay đã thấy những cái kim tự tháp ở đâu? A. In Egypt and B. In Rome. Ở Ai Cập hay là ở La Mã đây nào? What is your answer? Okay. And when you check the text, on page 38, you can already have the answer. So keep it in your mind. I'm calling you later. Number 2. The dinosaur look. Những con khủng long trông có vẻ A. Friendly, B. Unfriendly. Thân thiện hay là không thân thiện đây nào? Yes. It's in the text too. You can find the details in the text on page 38. Number 3. She had dinner with Queen Victoria in London, or she didn't have dinner. I forgot these details too. Thầy cũng quên mất chi tiết này rồi. Why don't you check it and tell me? Chúng ta xem thử rồi kể thầy nghe nào. She had or didn't have dinner with Queen Victoria in London. Number 4. Did Jay watch a football match in Brazil? Jay có xem một trận bóng đá ở Brazil phải không? Yes, she did. Or no, she didn't. Check it. Hurry up. And then I'm going to give you the correct answer. Okay, number 1. Here in Egypt, because in picture C, I traveled to Egypt and visited the pyramids. So Egypt is the correct answer. Number 2. The dinosaur looked unfriendly. Những con khủng long không có thân thiện chút xíu nào hết. Look unfriendly. So I took a photo and left home, came home. Tôi chụp một tấm hình rồi đi về nhà nhanh thôi. I'll be eaten alive if I stay there. Ở đó sẽ bị ăn thịt. Number 3. She dinner with Queen Victoria in London. The answer is B. Didn't have. Why? Because I had lunch with Queen Victoria. Cô ấy ăn trưa cùng với nữ hoàng chứ không phải là ăn tối. Chính vì vậy phải dùng phủ định. Cô ấy không có ăn. Không có ăn tối.
mà ăn trưa thôi. Number 4. Did Jay watch a football match in Brazil? Jay đã xem một trận bóng đá ở Brazil phải không? The answer is yes, she did. Đúng rồi, cô ấy đã xem đấy. I stayed for 3 hours in Brazil and watched a football match. Tôi đã ở lại Brazil 3 giờ đồng hồ và xem một trận bóng đá. So, they are the answers of exercise 1. I want you to take note in your student books. Chúng ta ghi chú vào student book nhé. Okay, and now it's time for exercise 2. Exercise 2. Study the sentences in exercise 1, then choose the correct words in the rules. Chúng ta nghiên cứu những cái câu chúng ta đã làm ở exercise 1. Sau đó chúng ta hãy chọn những cái từ chính xác ở trong cái luật. Đây are the rules of the past simple. Đây là những cái luật của thì quá khứ đơn đấy. Let's read the rules first. Number 1. The past simple form of a verb is the same or different for all person. Cái thì quá khứ đơn của một động từ thì sẽ giống nhau hay là khác đối với tất cả mọi người, đối với tất cả những cái ngôi thứ nhất, thứ hai, thứ ba của chúng ta. Number 2. In negative sentences, we use didn't plus the base or the past simple form of the verb. Trong những cái câu phủ định, chúng ta sẽ dùng công thức là didn't đi với lại cái dạng động từ nguyên mẫu hay là dạng động từ đã được chia quá khứ. Number 3. In question, đối với câu nghi vấn, we use question word. Chúng ta sử dụng là có thể, có từ để hỏi trước, and plus did plus subject and the base of the past simple form of the verb. Sau đó chúng ta sẽ dùng từ để hỏi đứng đầu, có thể có hoặc không. Sau đó chúng ta dùng did, sau đó là chủ từ, cuối cùng là cái dạng nguyên mẫu hay là dạng được chia quá khứ của các động từ này. Now let's check this out. Look at the picture 2, the sentence number 2 and 3. The dinosaur look unfriendly. The dinosaur look, can you see here? Look. Con khủng long này trông có vẻ không thân thiện. Nếu như chúng ta đổi thành một cái chủ ngữ nào đó khác, for example, you know, my friend, my deskmate, cái bạn ngồi cùng bàn với tôi. My deskmate looked unfriendly, trông có vẻ không thân thiện. Rồi ở đây she didn't have dinner with Queen Victoria. Ở đây cô ấy có không dùng cái bữa ăn tối với lại nữ hoàng Victoria. Chúng ta có thể thấy rằng chủ ngữ là người hay là vật thì những cái động từ ở đây hoặc là cái form khẳng định phủ định chúng ta cũng không có gì thay đổi, nó vẫn được giống nhau ở tất cả những cái ngôi. Vậy nên đáp án cho câu số 1 sẽ là for rule number 1, the answer is the same. Chúng ta có thể tìm ra câu trả lời ngay trong cái bài số 1 của chúng ta. Ok. Chúng ta có thể nhìn thấy đây. The past simple form, cái dạng mà chia quá khứ đơn của một động từ nó như nhau, tức là gặp người nào thì chia look cũng là ed, look trong quá khứ đơn cũng là ed. Đối với the dinosaur hay là she hay là my deskmate hay my mom gì thế thì cũng là look, cũng là ed. Đó, sẽ không có hình thức thay đổi khác. So we have to choose the same here. And it's time for rule number 2. In negative sentences, chúng ta nhìn vào những câu phủ định nha. Đó, nhìn vào những câu phủ định. Here, she didn't have dinner. Ở những câu phủ định này, chúng ta sẽ dùng didn't. Rồi sau đó chúng ta đi với lại cái dạng là nguyên mẫu hay là dạng được chia quá khứ. You may look at the verb here, didn't have. Các bạn cho thầy hỏi have ở đây là dạng được chia theo quá khứ rồi hay là dạng nguyên mẫu của động từ nào các em? Please give me your answer. Sao? Didn't nè, cộng với have nè. Chữ have này là chữ have được chia theo quá khứ rồi hay là have nguyên mẫu đây các em? Chính xác nha các con nha. Đây chính là have được chia theo nguyên mẫu. Chính vì vậy đáp án của chúng ta sẽ phải là base form. Chúng ta dùng didn't cộng với lại base form, cái dạng nguyên mẫu của động từ này. And now in questions, đối với những câu hỏi chúng ta sử dụng gì đây? Question word, rồi did, sau đó chúng ta sẽ đi với dạng nguyên mẫu hay là dạng được chia quá khứ. Look at number 4, everybody. Did
nè, chúng ta làm theo công thức nha, cứ từ từ từng bước, không có cần gấp. Steady. Question word, no question word. Trong cái câu số 4 này không có từ để hỏi, chúng ta bắt đầu với did here. And subtract là change. Subtract. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với động từ watch. Here. Watch. See that? Watch ở đây nó là dạng base hay là dạng past simple? Các con. Can anybody answer my question? Watch here is the base form or the past simple form of the verb. It is the base form. Chữ watch này chính là dạng nguyên mẫu của động từ watch, của động từ. Chính vì vậy chúng ta sẽ không dùng nó với hình thức đó là chúng ta chia quá khứ đơn khi chúng ta đặt câu phủ định và nghi vấn cho động từ nữa. So the base form should be chosen here. Chúng ta chọn chữ base ở đây nha. Rồi, vậy là thầy đã giải thích xong bài tập số 2 cũng như là những cái rules, những cái luật lệ của cái thì quá khứ đơn. Chúng ta ghi chú chọn những cái đáp án này ở trong cái sách học sinh của mình nhé. Please answer these questions, the rules in your students' books. And then we'll continue. Và sau đó chúng ta tiếp tục nè. I want you to memorize all the rules here. It's very important for you to follow the past simple tense. Don't forget. Chúng ta đừng quên những cái luật này nha, rất quan trọng để tìm hiểu về thì quá khứ đơn đây. It's time for exercise number 3. Order the words to make sentences and questions. Chúng ta sắp xếp lại những từ này để tạo ra những cái câu và câu hỏi nó hợp lý. And in case you forget the rules I talked to you, I put them here so that you can easily follow. Trong trường hợp chúng ta lỡ quên như cái luật về thì quá khứ đơn thì thầy sẽ để lại đây. Chúng ta xem một lần nữa để chúng ta nhớ nhé. And it's time for the questions to show up. Here. Number 1. Can you see the question marks here? Number 2 and 4. They have the question mark at the end of the sentence. So they are questions. Đây chính là những câu nghi vấn. Câu số 1, 2, 4 là nghi vấn. And you have to pay attention to which rules. Chúng ta sẽ phải chú ý tới cái luật nào đây? About questions? Correct. It's about rule number 3. Chúng ta sẽ phải chú ý đến cái luật số 3. Tại vì đối với cái luật số 3 là liên quan đến câu nghi vấn. And number 3. You haven't seen any signs of negative here. So this is affirmative sentence. Ở đây chính là câu khẳng định. Tại vì không thấy dấu hiệu phủ định hết, không thấy chữ not nào hết. Chính là khẳng định đấy. Rule number 1 for it. Number 5. Just take a look at the whole sentence. We see didn't here. Ở đây chúng ta thấy có chữ didn't. Didn't này chính là câu negative sentences, câu phủ định. Ok. Chúng ta tra cứu luật số 2 khi chúng ta làm về cái câu số 5 này. I told you again, number 1, 2, and 4, we use rule number 3. Number 3 is rule number 1 and number 5 for rule number 2. Chúng ta để ý những cái luật này khi chúng ta làm những cái câu này nhé. Chúng ta sắp xếp về cho đúng thứ tự thôi. Now, number 1. Did. This is a question, so no question word this time. Lần này ở đây không có từ để hỏi. Did must be at the beginning. Here. Did Jay talk to her grandparents? Jay có nói chuyện với ông bà của mình không? Câu số 2. Do you like? Chúng ta có một câu hỏi nữa. Và trợ động từ sẽ đứng đầu. This time it's not the past, it's the present. Do you like noodles or rice? But the rules doesn't change much. Thay vì did thì đây là do thôi. Bạn có thích mì hay là cơm? Ok. Bạn thích mì hay cơm? Number 3. An affirmative sentence. Ở đây là câu khẳng định. We put the subject at the beginning. Chúng ta đưa chủ ngữ là đầu. Jim and then the past form of the verb visited. Jim đã đi thăm Nha Trang vào cái mùa hè trước. Number 4. In this situation, there is the question word where. Trong trường hợp này có where, từ để hỏi. It must be at the beginning. Chúng ta đưa where ra trước. Sau đó trợ động từ did. And then subject parents. Okay, parents should be
the subject of the sentence. And the past simple form, the base form of the verb, base form meets. And the answer is, where did your parents meet? Cha mẹ của bạn gặp nhau ở đâu? Where did your parents meet? And number 5, we didn't play football yesterday. Đây là câu phủ định, chủ ngữ subject and didn't. Chúng tôi không chơi bóng đá ngày hôm qua. That is the end of exercise 3. I want you to take note in your student book, and then we'll continue. Exercise 4, pronunciation, rhythm and intonation. Chúng ta đến với bài tập số 4. Ở bài tập này chúng ta tập về phát âm, pronunciation. Và chúng ta sẽ học về rhythm, cái nhịp điệu và cái nhấn của câu. Read the sentences in exercise 3, paying attention to the rhythm and intonation. Listen and check. Chúng ta sẽ đọc lại những cái câu ở bài số 3. Chúng ta chú ý đến cái nhịp điệu và cái chỗ nhấn của người ta. Sau đó chúng ta nghe lại một lần nữa và kiểm tra. I give you 1 minute to read all the 5 sentences here, and then I will play the audio file. Chúng ta 1 phút để đọc hết 5 câu này, sau đó thầy sẽ mở cái audio để chúng ta cùng nghe nhé. Here comes the audio file. Unit 3, Language Focus, Exercise 4. 1. Did Jade talk to her grandparents? 2. Do you like rice or noodles? 3. Jim visited Nha Trang last summer. 4. Where did your parents meet? 5. We didn't play football yesterday. Let's listen again. Unit 3, Language Focus, Exercise 4. 1. Did Jade talk to her grandparents? 2. Do you like rice or noodles? 3. Jim visited Nha Trang last summer. 4. Where did your parents meet? 5. We didn't play football yesterday. You have finished listening to the audio file and you realize something. Chúng ta có nhận ra gì không? Yes. The question and the sentences here follow a rhythm and have different intonation. Những cái câu ở bài số 3 này khi mà chúng ta đọc lên, chúng ta sẽ không có đọc ngang phè giống như là chúng ta đang đọc không dấu. Did Jay talk to her grandparents? Do you like rice or noodles? No, that's not how English works. Tiếng Anh không phải như vậy. We have to add rhythm and intonation to the sentences. Did Jay talk to her grandparents? Do you like rice or noodles? Ok, chúng ta sẽ cố gắng, chúng ta practice, chúng ta tập luyện thật là nhiều theo những cái audio này để cho âm thanh chúng ta nghe nó giống như là người Anh hơn. Chúng ta sẽ nói chuyện giống như người Anh để chúng ta chú ý cái rhythm và cái intonation này. And by the way, let's read the rules here. When we push stress on a word, it has a strong beat. Khi chúng ta nhấn ở một cái chữ nào, một cái từ nào đó thì nó có một cái beat rất là mạnh. It has a strong beat, có nhịp rất mạnh. Khi chúng ta không có nhấn ở từ đó, it has a weak beat, thì cái nhịp của nó sẽ rất là nhẹ. Mary was here yesterday. You see here, Mary was here yesterday. Ở đây chúng ta nhấn chữ Mary và chữ here và chữ yesterday, còn chữ was chúng ta nhẹ nhàng thôi. Nó là weak beat, 3 từ còn lại là strong beat. Mary was here yesterday. Chúng ta thấy chữ was nghe rất là nhỏ, rất là yếu. The voice falls on the final stressed syllable of a group of words. Ở đây chúng ta có cái giọng, chúng ta sẽ xuống giọng, nhỏ giọng dần dần. On the final stressed syllable, ở cái
âm tiết mà được nhấn cuối cùng trong một nhóm từ, gọi là falling intonation. Thường thì rất là phổ biến ở WH question. Where was Mary yesterday? Where was Mary yesterday? Chúng ta thấy không? Chữ yesterday chúng ta xuống giọng. Where was Mary yesterday? The voice rises at the last syllable of the last word. Ở đây âm chúng ta sẽ đẩy lên ở cái âm tiết cuối cùng của từ cuối cùng, gọi là rising intonation trong những câu hỏi yes no. Was Mary here yesterday? Was Mary here yesterday? Chúng ta sẽ sử dụng cả hai loại fall và rise intonation khi chúng ta hỏi là về cái câu hỏi là hoặc bạn thích trà hay là cà phê? Do you like tea or coffee? Giống như bên này, do you like rice or noodles? Chúng ta sẽ dùng cả hai cái fall và chúng ta rise. Ok, chúng ta sẽ dùng cả hai cái. Đối với cái chữ đầu tiên chúng ta dùng rising intonation, và chữ cuối cùng chúng ta sẽ dùng falling intonation. Đó. And what I want you to do in this exercise is to practice more and more to have a better speaking rhythm and intonation. Do you agree with me? Chúng ta đồng ý với thầy không? Ở cái bài này, cái cần thiết ở chúng ta đó là chúng ta phải tập luyện thật là nhiều để có cái giọng của chúng ta nghe càng ngày càng hay. Và chúng ta sẽ nói chuyện giống như lúc đó chúng ta sẽ nói chuyện giống như một người nước ngoài vậy. Ok, keep trying. Fight, keep trying. Cố lên. Number 5, read the study strategy, follow instruction from 1 to 3. Study strategies here, với cái cách thức học tập của chúng ta. Learning irregular verbs, học những cái động từ bất quy tắc. 5, 10 past tense verbs in exercise 1 on page 38. Chúng ta có tìm 10 cái động từ được thể hiện ở dạng quá khứ, bài 1 trang số 38. When you find a new word, check the irregular verbs list on page 127 and add the verb to your list. Memorize 5 irregular verbs every week. Khi chúng ta tìm một cái động từ mới, chúng ta kiểm tra xem đây là những cái động từ bất quy tắc ở trang 127 phải không? Sau đó chúng ta tìm xem nó có đúng với là động từ bất quy tắc không. Sau đó chúng ta đưa những cái động từ này vào cái danh sách của mình. Memorize, hãy cố gắng ghi nhớ 5 cái động từ bất quy tắc mỗi ngày, mỗi tuần ta đều phải nhớ 5 từ. Like I told you before, remember memorizing the irregular verbs are very important to understand the past simple tense. Cái việc mà học bảng động từ bất quy tắc là rất quan trọng để chúng ta hiểu được thì quá khứ đơn. Vì nếu như chúng ta không học động từ bất quy tắc, chúng ta sẽ không bao giờ hiểu được quá khứ đơn là gì hết. Chúng ta nhớ nha, vì chúng ta sẽ không bao giờ dùng được động từ ở dạng quá khứ đơn, đặc biệt nếu là từ đó là irregular verb. Nếu như chúng ta rơi vào cái trường hợp động từ quy tắc, chúng ta còn có thể tạm chia theo ed, nhưng nếu là bất quy tắc chúng ta sẽ không biết phải làm như thế nào, nên chúng ta cần phải học thuộc nha. Ok, I listed some irregular verbs for you already. Please repeat. Come, came, eat, at, feel, felt, find, found, get, got, give, gave, go, went, have, had, live, left, meet, met, see, saw, take, took. First of all, I want you to memorize all these new irregular verbs, and then we'll find out more in our process of studying English. Trước mắt chúng ta nhớ cho thầy tất cả những cái từ vựng bất quy tắc ở đây trước đi, những cái động từ bất quy tắc ở đây trước. Sau đó chúng ta sẽ cố gắng nhớ nhiều thêm nữa trong quá trình chúng ta học tiếng Anh nha. Ok. Keep practicing everybody. Cố gắng lên nha. And now we move to exercise 6, regular and irregular verbs. Chúng ta đến với bài tập số 6, động từ quy tắc và bất quy tắc. Your mission is to complete the text with the past simple form of the verbs in brackets. In this sentence, you are provided a text and with the gaps in it. This is a gap filling exercise. Trong cái bài đọc này, chúng ta được cung cấp một cái bài text và với cái bài đọc này có những cái chỗ trống, đây chính là dạng điền vào chỗ trống. And what do you fill in the gap with? You fill in the gap with the past simple form of the verbs in the brackets.
Ở đây chúng ta sẽ điền vào chỗ trống với những cái động từ này nhưng đã được chia theo dạng quá khứ nha. Những cái động từ này đã được chuyển về dạng quá khứ. For example, let's take the first sentence. Last Saturday, I went to a football match with friends. Last Saturday belongs to the past. This is a past time, so go must be transformed into past tense. Chính vì vậy, ở đây chúng ta có cái thời gian là last Saturday, thứ Bảy tuần trước, thứ Bảy vừa rồi. Tôi đi đến một trận bóng đá, tôi đi xem một trận bóng đá với những người bạn của mình. Chính vì vậy, ở đây động từ go phải được chuyển về quá khứ do last Saturday là thời gian trong quá khứ. Go là một động từ bất quy tắc. It's an irregular verb. It's an irregular verb, so it's be transformed to went. Chúng ta sẽ chuyển về dạng quá khứ là went. I went to a football match with friends. Okay. And so you do the same with the other gaps, with the other verbs. Chúng ta làm tương tự với những chỗ trống khác và những động từ khác. In case you do not remember the past form of the verbs, or you do not know if they are regular or irregular verbs or not, it's time for you to support yourself with a dictionary. Nếu như trong trường hợp chúng ta lỡ quên cái nghĩa của động từ, chúng ta quên cái past form của nó cũng như không biết là nó là động từ quy tắc hay bất quy tắc, thì cứ sử dụng từ điển để giúp chúng ta, không sao hết ha. It's okay to use a dictionary to help you. Okay, I leave you 2 minutes for this activity, and then we'll check the answers. Your 2 minutes starts now. Nếu như chúng ta lỡ quên ha, cứ thoải mái sử dụng từ điển nhé, không sao đâu các em nhé. Use a dictionary to help you study, giúp chúng ta học thôi. Okay, now let's check the answer. What is the name of the text? A disappointing day, một ngày đáng thất vọng. So when you say about a disappointing day, will you have fun or not? Chúng ta nói về một cái ngày đáng thất vọng thì chúng ta có vui không? You know, during that day, do you have fun? Yeah, I don't think so ha, chắc là sẽ không được đâu ha, chắc là sẽ không có vui. Đâu để chúng ta xem. Last Saturday, I went to a football match with friends. Thứ Bảy vừa rồi, tôi đi xem bóng đá với bạn. We travel by bus. Chúng tôi đi bằng xe buýt. Chúng tôi đi bằng xe buýt. Nếu vậy, travel ở đây là động từ quy tắc cho nên là thêm ed vào. And the journey take 2 hours. Và chuyến hành trình kéo dài 2 giờ đồng hồ. Chính vì vậy, chúng ta take sẽ biến thành took. Okay, took is the irregular verb. Took lại là một động từ bất quy tắc. Chúng ta thấy đó ha. Đối với động từ quy tắc rất đơn giản, chúng ta thêm ed vào đằng sau. Còn đối với động từ bất quy tắc, chúng ta sẽ phải ghi nhớ và chuyển đổi. Đừng quên nhé. We arrived late. Chúng tôi đến trễ. Arrive is a regular verb, so you add ed at the end of the verb. So we don't forget, this is a sign of negative sentence. Đây là dấu hiệu của câu phủ định đây. Câu phủ định sẽ được chuyển thành didn't have. Didn't plus base form. The rule number 2. Didn't, the base form of the verb. Didn't plus the base form of the verb. The didn't sau đó cộng với dạng động từ nguyên mẫu. Nếu vậy chúng ta sẽ có didn't have. Chúng tôi không có thời gian để ăn trưa luôn. After half an hour, sau nửa tiếng đồng hồ, it ở đây là trời, thời tiết. It starts to rain, trời bắt đầu mưa. Start should be in the past form, started. Is a regular verb. Nó là một động từ quy tắc. Start, add ed at the end of the verb, started. Sau 1 giờ đồng hồ, trời bắt đầu đổ mưa. I, negative again. I don't have a coat. Tôi thì không mang áo mưa. I don't have. So, didn't have. The rule number 2 again. I didn't have a coat. Tôi không có áo mưa. So I get very wet. Vậy nên tôi bị ướt. Very wet. Ướt như chuột lột luôn. So the past form of get is got is an irregular verb.
Get là một động từ bất quy tắc, chúng ta phải chuyển thành got. We have to transform get to got. Our team didn't play well. Đội của chúng tôi lại không chơi tốt. They lost 5-0. And it wasn't a very good day. Rõ ràng ha, ngày hôm đó không phải là một ngày tốt. It wasn't a very good day. Okay, everybody, we finished exercise 6. I give you 2 minutes to take notes in your student books in case you are wrong and have to correct it. Nếu như chúng ta làm sai thì chúng ta ghi chú lại ha vào trong cái sách student book của mình. Bạn nào đúng rồi thì chúng ta cũng chỉnh sửa lại ha. Chúng ta xem là đã đúng hoàn toàn chưa. Okay. And now it's time for the next exercise. And now be ready for the final activity. It's time to talk. Exercise 7. Use it. Work in pairs as an answer about your recent past events. Ở bài tập số 7 này chúng ta làm theo cặp, sau đó sẽ đặt ra những câu hỏi và trả lời về những cái việc xảy ra trong quá khứ nhưng ở gần đây thôi. Recent past events. For example, let's take a look at a conversation between two students on the screen. Chúng ta nhìn vào cái cuộc đối thoại giữa hai bạn học sinh ở trên màn hình nhé. The girl asked the boy, "Did you have pizza last night?" Tối hôm qua, bạn có ăn pizza không? No, I didn't, the boy answered. No, I didn't. I had phở. Không có. Tối hôm qua tôi không ăn pizza. Tôi ăn phở. I had phở. So take a look at the tense of the sentence they're using. Mọi người nhìn vào cái câu, cái thì của những cái câu hỏi và câu trả lời này xem. What tense is it? Thì gì đấy? Correct. It is past simple. Why do they use past simple instead of present simple? Tại sao người ta dùng quá khứ đơn không dùng hiện tại đơn cho nó khỏe? Because they are talking about recent past events. Người ta đang nói về những sự kiện quá khứ gần đây. So past simple must be used here. Ở đây chúng ta đặt trợ động từ lên đầu tiên. Và trong trường hợp đây chính là câu hỏi yes no. Tối hôm qua bạn có dùng pizza không? No, I didn't. The yes no question. I had phở. And in the sentence, don't forget to change the verb into the past form. Đừng quên chuyển đổi cái động từ thành dạng quá khứ. In this situation, have is an irregular verb, so it must be turned into had. Chúng ta phải chuyển nó thành cái động từ had ở đây. Không thể thêm ed vào đằng sau have được. Yeah. And everybody, don't forget this word recent past events. For example, you can ask your friend what happened last night, last week, last month, or even last year. That's enough. You can ask sometimes, far away in the past. For example, what happened 10 years ago? 10 năm trước đã xảy ra chuyện gì? Làm sao mà nhớ? I cannot remember. So, don't forget this word recent. Hỏi những cái việc nào đã xảy ra gần đây thôi nhé. I give you 2 minutes for making questions to ask your friend. And after that time, I'm giving you some suggested questions of mine. Sau khoảng 2 phút, để thầy sẽ cho chúng ta xem những cái câu hỏi gợi ý của thầy nhé. And begin now. Start making questions. Bắt đầu đặt câu hỏi đi nào. Here comes the question. Suggested questions about recent past events. Question number 1. Did you watch TV this morning? Sáng nay bạn có xem TV không? Question 2. What did you do this morning? Sáng nay bạn đã làm gì? Question 3. Did you take a nap in the afternoon? Vào buổi trưa, bạn có take a nap là chúng ta nghỉ ngơi, bạn chợp mắt một chút xíu vào buổi trưa không? Number 4. What time did you go to sleep last night? Tối hôm qua, lúc mấy giờ thì bạn đi ngủ? What time did you go to sleep last night? Number 5. Did you do your homework? Bạn có làm bài tập về nhà không? And number 6. Did you have an English class yesterday? Ngày hôm qua bạn có cái giờ học tiếng Anh nào không? Anybody can answer my question?
Which of these questions are yes/no questions? And which of them are the WH questions? Trong 6 câu hỏi này, câu hỏi nào là yes/no question và câu hỏi nào là WH question? Please answer. Okay, thank you for your answer. You were correct. Question number 1, 3, 5, and 6, they are yes/no question. Why do you know that? Câu hỏi số 1, số 3, số 5 và số 6, đây chính là yes/no question. Sao chúng ta biết? Excellent. Did is at the beginning of the question. Okay. Chúng ta đưa did ở đây và đứng ở đầu cái câu hỏi này. Và khi did đứng ở đầu, chúng ta biết chắc chắn rằng đây chính là câu hỏi yes/no. But in question 2 and 4, they're not the same. Không có đúng, không có giống như vậy. This is WH question. Ở đây chúng ta là câu hỏi có từ để hỏi. Question 2, what did you do this morning? Bạn đã làm gì? Bạn đã làm cái việc gì, cái điều gì vào buổi sáng nay? And number 4, this is a asking phrase. Đây là một cụm để hỏi luôn. What time? Mấy giờ? What time did you go to sleep last night? So you can see that your choice are variable. Chúng ta có rất là nhiều lựa chọn để chúng ta đặt câu hỏi bạn mình. In case you haven't worked out your answer, you can use my suggested questions as a reference. Trong trường hợp chúng ta vẫn chưa tìm ra được câu hỏi của mình, chúng ta chưa biết đặt câu hỏi, có thể nhìn những cái câu hỏi của thầy làm gợi ý để hỏi bạn mình nhé. Okay, start asking your friends and take note the answers. Okay, I will provide some suggested answers to you. Number 1, did you watch TV this morning? Sáng nay, bạn có xem TV không? Yes, I did. Có, tôi có xem. Or no, I listened to music. Không có, tôi không có xem TV, tôi nghe nhạc thôi. I didn't. I listened to music. Tôi lắng nghe nhạc. And you see the verb listen is regular verb, so you will add ed at the end of the verb. Chúng ta đưa ed vào cuối. Question 2, what did you do this morning? I had breakfast. Tôi ăn sáng. And we can add I had a big or small breakfast. Tôi ăn nhiều hay ăn ít nữa cơ. Tôi ăn một bữa sáng rất là nhiều. I had a big breakfast. It's for myself. Number 3, did you take a nap in the afternoon? Bạn có nghỉ ngơi vào buổi trưa không? Yes, I did. I took a nap for half an hour. For half an hour, nửa tiếng. Tôi có nghỉ ngơi khoảng nửa tiếng. And this word here, the original form is take. Cái động từ nguyên mẫu là động từ take. Động từ nguyên mẫu là take và chúng ta phải chuyển thành took. Do nó là bất quy tắc nhé. Number 4, what time did you go to sleep last night? Tối hôm qua mấy giờ thì bạn đi ngủ? I went to bed at 11 p.m. Tôi đi ngủ lúc 11 giờ tối. I went to bed. Another irregular verb. Một động từ bất quy tắc nữa. Number 5, did you do your homework? Bạn có làm bài tập về nhà không? No, I didn't. Why? You can say yes, I did. Or no, I didn't. And why didn't I do my homework? Because I lost my course book. Tôi đã làm mất cái sách giáo khoa của mình. I lost my course book. Tôi làm mất sách giáo khoa cho nên là sẽ phải bổ sung bài tập về nhà sau. Exercise 6. Did you have an English class yesterday? Ngày hôm qua bạn có học tiếng Anh không? No, I didn't. Không có. Hôm qua tôi không có giờ tiếng Anh. I had a science class. Tôi có giờ khoa học. Yes. We finished the conversation. That is the end of exercise 7. I'm going to call some of you to stand in front of the class to have a conversation in front of your friends. Are you ready? I will call some of you randomly in 3, 2, 1, go. And now it's time for homework. Imagine you went back in time, write a description of where you went, what you did and who and what you saw. Tưởng tượng bạn đi ngược về thời gian nhé, bạn đi ngược lại thời gian về quá khứ. Hãy viết một cái đoạn miêu tả xem bạn đã đi đâu, what you did, bạn đã làm gì, who and what you saw, bạn đã gặp được những ai và những cái điều gì. Don't forget to use in the past form of the verbs. Đừng quên dùng past form of the verbs. The tense is past simple. Dùng thì quá khứ đơn.
Learn by heart all the new words. Chúng ta học thuộc lòng tất cả những cái từ vựng mới. And prepare for the next lesson, speaking your weekend. Chúng ta chuẩn bị cho cái bài học tiếp theo, speaking your weekend, kỹ năng nói về cái điều cuối tuần của bạn, your weekend. Okay, that is the end of my lesson. I hope you learn new things today. Goodbye and see you again. Rồi, thầy rất vui vì đã được đồng hành cùng chúng ta trong cái đơn vị bài học Language Focus ngày hôm nay. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những cái bài học tiếp theo nhé.